Quý vị và các bạn đang nghe podcast của Đài Phát thanh và Truyền hình Hà Tĩnh. Quý vị thính giả thân mến, tình yêu là đề tài muôn thuở. Đã có rất nhiều nhà thơ nổi tiếng với những bài thơ tình bất hủ. Xuân Quỳnh cũng thế. Thơ Xuân Quỳnh vừa hồn nhiên tươi tắn, vừa chân thành đằm thắm và luôn da diết trong khát vọng hạnh phúc đời thường. Với bài thơ Thơ tình cuối mùa thu, bao cung bậc cảm xúc và khát vọng tình yêu của sự sống muôn đời được thể hiện. Đó cũng là những cảm nhận của tác giả Ngô Thế Lâm về bài thơ này. Trước khi nghe phần bình thơ, mời các bạn cùng nghe thi phẩm này của nhà thơ Xuân Quỳnh. Bài viết được trích từ báo Đắk Lắk Điện Tử. Cuối trời mây trắng bay, lá vàng thưa thớt quá. Phải chăng lá về rừng, mùa thu đi cùng lá. Mùa thu ra biển cả, theo dòng nước mênh mang. Mùa thu vào hoa cúc, chỉ còn anh và em. Chỉ còn anh và em là của mùa thu cũ. Chợt làn gió heo may thổi về sao động cả. Lối đi quen bỗng lạ, cỏ lật theo chiều mây. Đêm về sương ướt má, hơi lạnh qua bàn tay. Tình ta như hàng cây đã qua mùa gió bão. Tình ta như dòng sông đã yên ngày thác lũ. Thời gian như là gió, mùa đi cùng tháng năm. Tuổi theo mùa đi mãi, chỉ còn anh và em. Chỉ còn anh và em cùng tình yêu ở lại. Kìa bao người yêu mới đi qua cùng heo may. Một trong những bản tình ca mùa thu đẹp đến nao lòng về tình yêu đôi lứa là giai phẩm Thơ tình cuối mùa thu của nữ sĩ Xuân Quỳnh, được chắp cánh bởi những giai điệu âm nhạc trữ tình tài hoa của cố nhạc sĩ Phan Huỳnh Điệu. Có lẽ không một trái tim đa cảm nào có thể giấu được thổn thức thà hôn mình giữa trời thu mênh mang khi nghe những ca từ này. Cuối trời mây trắng bay, lá vàng thưa thớt quá. Phải chăng lá về rừng, mùa thu đi cùng lá. Đẹp thay khi trong những vần thơ tha thiết kia đã có sẵn nhạc tính, nên những giai điệu ngọt ngào cứ thế tự nhiên được rung lên đầy cảm xúc. Mùa thu ra biển cả, theo dòng nước mênh mông. Mùa thu vào hoa cúc, chỉ còn anh và em. Hãy lắng lòng lại để chiêm nghiệm những câu thơ mộc mạc mà rất tình này, khi nó được lặp lại đến 4 lần trong bài thơ, và cũng là điểm nhấn được luyến láy nhiều nhất trong bài hát Chỉ còn anh và em. Giản đơn mà sâu sắc, chừng ấy là đủ để khẳng định một tình yêu lứa đôi son sắt thủy chung, vượt qua thời gian tuổi tác. Niềm tin đó thêm một lần nữa được kiểm chứng. Dẫu thời gian vẫn trôi, mùa thu đã cũ, ngoái lại nhìn quá khứ nuối tiếc một chút thôi, để biết yêu thương và nâng niu nhiều hơn khi đã cùng nhau đi qua bề bộn thăng trầm. Tình ta như hàng cây đã yên mùa bão gió. Tình ta như dòng sông đã yên ngày thác lũ. Thời gian như ngọn gió, mùa đi cùng tháng năm. Tuổi theo mùa đi mãi, chỉ còn anh và em. Có khi thơ tình cuối mùa thu nghe như một lời tự sự về chút tình riêng tư của chính tác giả. Lúc khác, đó lại như là một lời nhắn nhủ nhẹ nhàng, đầy trìu mến của những đôi lứa đang yêu về dự cảm thời gian sẽ mang theo tình yêu và tuổi trẻ của mình xuôi về quá vãng. Hiểu cách nào cũng hay, cũng tịch. Lời thơ, giai điệu âm nhạc, gian trải, toàn bài mang đến một chút dư vị buồn man mác nhưng sâu lắng ngọt đậm. Đặc biệt, thành công của tuyệt phẩm này là bất cứ người đọc thơ, người nghe nhạc nào cũng có thể dễ dàng bắt gặp chính mình, chuyện tình của mình ở đó, để rồi lay thức bao rung cảm xốn sang giữa tiết trời heo may bảng lãng trong mối giao hòa bất tận giữa thiên nhiên với con người. Giá trị của tuyệt phẩm này còn được thể hiện ở thông điệp ngợi ca tình yêu thủy chung son sắt. Dù đi qua thăng trầm dốc bể, bản tình ca lứa đôi vẫn được ngân lên da diết, tiếp nối đời đời, trường tồn với thời gian. Dẫu anh và em đã là những người của mùa thu cũ, của mùa yêu xa, thì ngoài kia, kìa bao người yêu mới đi qua vùng heo may. Họ cũng như mình đấy thôi, đã và đang
nắm tay nhau đi qua mùa thu, đi qua thời tuổi trẻ tràn trề khát vọng, cùng yêu dấu đong đẩy và sẽ viết tiếp những bài ca tình yêu mới. Cuộc gặp gỡ đầy duyên nợ giữa hai tâm hồn đa cảm, tài hoa khiến cho mối giao cảm giữa thơ và nhạc đạt đến sự thăng hoa tuyệt đỉnh. Cơ duyên đó đã để lại cho bao lứa đôi một bản tình ca mùa thu ngọt ngào, lắng sâu những cảm xúc đẹp, bất chấp sự bào mòn của tuổi tác, thời gian.